Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. 5 năm không về nhà, vào đêm hoàn thành kỳ thi, tôi đi tàu cao tốc về làng. Lần này trở lại là vì em gái gửi tin nhắn nói cho bạn biết ông già bị bệnh nặng, chắc không sống nổi mùa đông này nên tôi mới về. Trở về làng, mọi thứ có vẻ bình thường. Nhưng trong mắt tôi, ở đây đầy mùi hôi. 5 năm, ngôi làng này đã phát triển thành một thứ mà tôi không biết. Nhưng chuyện này không liên quan đến tôi quay lại, chỉ muốn nhìn lão già đó chết. Lần đầu tiên về nhà, tôi không tìm ông già trên giường bệnh, mà là đi tìm em gái tương đối bình thường của tôi, ít nhất là 5 năm trước. Nó vẫn bình thường. Đến phòng của em gái, nhưng tôi không thấy bóng dáng của cô ấy. Tôi tưởng em ấy đổi phòng rồi, nhưng tôi đã lục soát toàn bộ tòa nhà và không tìm thấy em ấy. Nó giống như biến mất khỏi không khí, ngay cả dấu vết tưởng ở cũng không có. Cái lão già đó không thể tin được nữa. Thế là tôi đến nhà bên cạnh, định hỏi em gái đi đâu rồi. Hắn nghe nói tôi hỏi chuyện của em gái, thậm chí còn không cho tôi vào nhà, chỉ mở một khe cửa, lộ ra nửa khuôn mặt và nói với tôi: 5 năm rồi anh không về, có rất nhiều chuyện xảy ra trong làng. Em gái của bạn, cô ấy. Gặp hắn nửa ngày không nói chuyện, tôi vội hỏi: Tô Nguyệt làm sao vậy? Không biết sợ hay sao nữa. Vừa nói xong câu này, đóng cửa lại với một tiếng nổ nhỏ. Trong giây lát tôi cảm thấy u ám phía sau. Sai đầu, chỉ thấy người già trong làng phơi nắng ở cửa, ánh mắt đều nhìn về phía tôi. Tôi vốn còn muốn hỏi thêm vài câu nữa, nhưng tôi luôn cảm thấy bầu không khí trong làng thật kỳ lạ, cũng không hỏi nữa. Về nhà, tôi sẽ gọi cho em gái tôi ngay. Điện thoại vừa được gọi đi, tôi nghe thấy tiếng chuông điện thoại. Tìm theo âm thanh, tôi đang ở trong phòng của em gái tôi, tìm thấy điện thoại của cô ấy. Xâm màn hình nền. Khoảnh khắc đó, đột nhiên làm tôi cau mày. Trên đó viết anh trai. Cảm ơn. Tôi không hiểu câu này có nghĩa là gì. Điện thoại không có mật khẩu. Sau khi mở ra, tôi đã ở trong bản ghi nhớ tìm thấy một lá thư em gái viết cho tôi. Anh ơi, khi bạn nhìn thấy bức thư này, em đã rời khỏi đây mãi mãi. Đây là nơi giam cầm em trong 5 năm. Cảm ơn anh, bởi vì anh đến em mới có thể rời đi. Đồng thời em cũng xin lỗi anh. Sự tự do của em sẽ khiến anh ở đây mãi mãi. Em đã chịu đựng được 5 năm, nhưng lần này em không thể chịu đựng được nữa, cho nên mới gọi anh về đổi với em. Xin lỗi. 5 năm anh không ở đây, ngôi làng này càng ngày càng kỳ lạ. Trong làng thường có người chết, nhưng đến ngày hôm sau, họ sẽ lại đi trên đường mà không hề hấn gì. Em sợ, đến nỗi ngay cả nhà cũng không dám ra ngoài nữa. Sau đó cha bảo đừng sợ. Những người đó chưa chết, nhưng sống theo một cách khác. Cách này họ gọi là chiêu hồn. Năm đó hắn ép chết mẹ, cũng chỉ là muốn mẹ thông qua phương thức chiêu hồn luôn ở bên chúng ta. Chỉ là có chút tai nạn thôi, để người mẹ thực sự chết. Ông ấy nói với em, miễn là em ở lại làng, sẽ không quay lại nhà mẹ. Có một số quy tắc bất thành văn trong làng này, chỉ cần tuân thủ, họ sẽ không làm gì anh. Anh ơi, mặc dù anh không thể rời khỏi đây nữa, nhưng nếu anh muốn sống bình thường ở nơi này, nhất định không được xáo phạm những quy định này của làng. Thứ nhất, khi màn đêm buông xuống, trong đó nửa đêm lúc là giống người nhất, đừng có quá nhiều liên hệ với họ. Nếu họ giao tiếp với anh, hãy chắc chắn kết thúc cuộc trò chuyện trong vòng 3 câu. Điều 2, khi anh có thể, khi nhìn thấy cả mặt trời và mặt trăng trên bầu trời, hãy nhìn kỹ. Có một cánh cửa trong không gian, đừng mở bất cứ thứ gì khi gõ cửa, cũng đừng trả lời. Thứ 3 là trong làng, đừng bao giờ nhắc đến chuyện đó, những người đã chạy trốn khỏi làng, ví dụ như em và mẹ. Nếu ai đó nói với anh về chúng ta, đừng trả lời. Điều 4, khi anh xáo phạm bất kỳ quy tắc nào ở trên, anh sẽ bị họ theo dõi. Khi ngủ vào ban đêm, hãy chắc chắn để thắp 3 ngọn nến đỏ ở đầu giường và ngủ trước khi nến cháy hết. Nếu trong lúc đó nghe thấy có người gọi anh, đừng trả lời. Điều 5, khi có người chết trong làng, mỗi gia đình cần gửi một người phụ thuộc đến hội trường thực hiện nghi thức chiêu hồn thống nhất. Nghi lễ phải làm theo đúng hình thức quy định của trưởng thôn. Điều 6, nếu người chết là người nhà và vừa vặn với lễ hội,
cần phải thực hiện 2 nghi thức chiêu hồn. Một trong những cuộc gọi đó phải diễn ra lúc nửa đêm. Điều 7. Khi anh nhìn thấy đèn đỏ ở cổng làng, đèn lồng, nghĩa là gia đình đã chết. Đừng vào. Cũng đừng nhận lời mời làm khách của họ. Điều 8. Ngày lễ. Bất kỳ lễ hội, quy tắc làng đầu tiên sẽ không còn được áp dụng. Trong làng có thêm một phong tục tặng phong bì màu đỏ cho nhau. Khi người trẻ gửi cho anh phong bì màu đỏ, anh có thể trả lại một phong bì màu đỏ và từ chối. Nhưng người lớn gửi cho bạn phong bì màu đỏ, dù sao cũng không thể từ chối. Điều 9 nói rằng anh đã chấp nhận phong bì màu đỏ. Bên trong phong bì màu đỏ hầu hết sẽ không phải là tiền mặt. Đó là những gì họ muốn anh làm. Khi mở phong bì màu đỏ, hãy chắc chắn thắp một ngọn nến đỏ trước mặt. Trong tất cả phong bì màu đỏ, chọn 3 điều anh nghĩ rằng có thể làm. Phần còn lại bị thiêu rụi. Điều 10. Khi anh đối đầu với những linh hồn đó, đừng cố ý làm tổn thương họ. Có lẽ anh có thể giành được một chiến thắng nhất thời, nhưng hậu quả chắc chắn không phải là điều anh có thể gánh chịu. Anh ơi, em chỉ có thể giúp anh được thế thôi. Nếu anh gặp phải những điều khác không thể giải quyết được, anh có thể đến cửa hàng nhỏ ở đầu làng, tìm một người tên là Doãn Chính Lâm. Anh ấy là người đáng tin cậy. Luôn yêu em. Tô Nguyệt. Đọc xong lá thư này, tôi thở dài. Thở dài không phải vì em gái tôi nói dối tôi, mà là vì tôi vẫn chưa biết em ấy đã trải qua những gì trong 5 năm qua. Nếu tôi có thể biết sớm hơn, cho dù nó không giấu giếm, tôi cũng muốn trao đổi với em. 5 năm trước, lão già đó đã ép mẹ tự tử. Trong còn tức giận, tôi định đưa em gái tôi ra khỏi đây, nhưng lúc đó chỉ có em gái 13 tuổi, tâm trí chưa trưởng thành, không muốn đi với tôi. Nếu lúc đó phương pháp của tôi cứng rắn hơn một chút, có lẽ. Chưa đợi tôi buồn, đột nhiên phía sau có tiếng ho. Quay đầu lại, đó là ông già đáng lẽ phải ở trên giường bệnh, không biết từ khi nào đã đến phía sau tôi. Con trai, cuối cùng con cũng về rồi. Tiểu Nguyệt, mau rót cho anh trai một ly nước đi. Hắn vừa hét lên, một bên tự mình đi đến phòng tắm, dùng cốc nước lấy Maternal nước, rồi tự mình uống. 5 năm không gặp, tôi không ngờ ông ta lại biến thành bộ dạng này. Có lẽ đây là báo ứng. Tôi không để ý đến anh ta. Sau khi rời khỏi nhà, đi thẳng về phía cửa làng. Tôi muốn kiểm tra những gì em gái nói không thể rời khỏi làng. Rốt cuộc là như thế nào không thể rời khỏi? Chẳng lẽ còn có người ở cửa thôn chặn ta sao? Bởi vì làng không lớn, không lâu sau tôi đã đến cổng làng. Nhưng cảnh tượng nhìn thấy trước mắt lập tức làm tôi giật mình. Chỉ thấy con đường ra khỏi làng dẫn vào đất liền, bị cây lớn chặn đường, tạo thành một khu rừng. Nhìn vào dấu vết của rễ cây, không giống như cách đây không lâu. Nhưng tôi mới đi qua con đường này 2 tiếng trước, không thể xuất hiện từ hư không được. Với sự nghi ngờ, tôi muốn bước chân vào khu rừng này. Nhưng lúc này, phía sau có một giọng nói gọi tôi ra. Này, tôi khuyên anh đừng vào, trừ khi bạn muốn đèn lồng đỏ trước cửa nhà mình. Quay đầu lại, chỉ thấy một người đàn ông ngậm một điếu thuốc trong miệng. Người đàn ông đứng trước cửa một cửa hàng nhỏ. Nếu tôi không đoán sai, người này chính là Doãn Chính Lâm mà em gái tôi nói. Một người đàn ông trong làng tôi chưa từng thấy. Cái quái gì thế này? Tôi hỏi. Hắn hít một hơi thuốc lá, nhìn tôi với ánh mắt kỳ lạ. Sau đó chậm rãi trả lời không bình luận. Vậy bạn có biết Tô Nguyệt không? Nó là em gái tôi. Tôi tiếp tục hỏi. Doãn Chính Lâm không trả lời, quay lại quầy bán hàng. Nếu bạn muốn mua một cái gì đó, tôi hoan nghênh nếu bạn muốn nói chuyện với tôi. Xin lỗi, tôi không thể tiếp. Dù sao cũng không phải nói gì cũng được. Nghe thấy vậy, tôi chợt nhớ đến những gì em gái tôi nói không phải là đắt tiền. Trong làng, đừng nhắc đến những người chạy trốn khỏi làng. Ví dụ như tôi và mẹ. Nhận ra mình nói sai, tôi không hỏi nữa. Quay lại, những người trong làng lại bắt đầu nhìn tôi với ánh mắt kỳ lạ. Khóe miệng còn lộ ra nụ cười quỷ dị. Xem ra hôm nay tôi đã phạm phải 2 lần rồi, quy tắc trên mà em gái nói. Quay đầu lại, Doãn Chính Lâm đã chuẩn bị cho tôi một túi đồ và nói rằng tổng cộng 188. Tiền mặt hay mã quét? Tôi lấy cái túi. Bên trong có khoảng 10 cây nến đỏ. Cần nhiều như vậy sao? Còn mấy cây nến nữa bạn nhận tôi 188. Càng nhiều càng tốt. Yên tâm tuyệt đối. Hâm ôm, nếu em gái tôi không nói rằng bạn đáng tin cậy, tôi đâu có tin thằng khốn này đâu. Tôi vốn muốn hỏi anh ta thông tin liên lạc, nhưng ngay từ đầu,
Hắn nhìn tôi với ánh mắt khinh bỉ. Chắc cũng sẽ không đưa cho tôi không hỏi. Sau khi rời khỏi cửa hàng, tôi đã đi thêm một vài kỷ niệm nữa có thể rời đi đường làng. Nhưng những con đường này hoặc là bị rừng cây chặn lại, hoặc là bị gành cắt đứt, không có lối thoát. Đi qua rừng hoặc nằm trong dòng nước, tôi không biết điều gì sẽ xảy ra. Nhưng em gái nói không thể rời đi, chắc chắn sẽ có nguy hiểm. Nhưng tôi đành phải quay lại đường cũ. Khi về đến nhà, đã hơn 3 giờ chiều rồi. Lão già lại nằm trên giường. Có thể là tiểu không kiểm soát, trong phòng hẳn có mùi hôi. Tôi không quan tâm đến anh ta, mệt mỏi một ngày, tôi cũng định nghỉ ngơi một chút. Sau khi dọn dẹp phòng và đi tắm, thời gian đã gần 5 giờ rồi, bầu trời dần tối dần. Nằm trên giường, tôi nhìn đi nhìn lại quy tắc làng trong lòng em gái tôi. Thực ra có một khoảnh khắc, tôi cũng nghi ngờ những gì em gái tôi nói. Dù sao thời gian 5 năm hoàn toàn có thể thay đổi một người. Vì vậy, tôi đã sử dụng điện thoại của em gái tôi gọi cảnh sát. Tôi nghĩ nó sẽ giống như nhiều câu chuyện khác. Điện thoại không gọi được, hoặc đối phương nói điều gì đó mà họ không hiểu. Không ngờ, điện thoại đã được kết nối trực tiếp. Tôi nói với viên cảnh sát ở đầu dây bên kia, kể chuyện xảy ra với mình. Họ nhanh chóng tìm ra rồi, ngôi làng nhỏ của chúng tôi tên là làng Tân Phúc. Ngay khi tôi nghĩ rằng tôi đã nhìn thấy hy vọng, bên kia lập tức đổ một chậu nước lạnh cho tôi. Chào bạn, chúng tôi hiểu rằng cả làng Tân Phúc cách đây 4 năm bị phá rỡ do sửa chữa đường cao tốc. Xin hỏi bạn có nhầm không? Khi nghe những lời này, tôi liên tục xác nhận xem mình có trả lời nhầm số không. Cũng nhiều lần xác nhận đối phương có thật sự là cảnh sát hay không. Tôi thậm chí còn yêu cầu họ kiểm tra vị trí của tôi. Kết quả là họ cũng không thể định vị điện thoại của tôi. Tôi cố giải thích, nhưng chuyện này làm sao người bình thường có thể tin được. Sau khi nhận được phê bình của đối phương, tôi nhận ra thực tế. Những gì cảnh sát nói là sự thật. Điều đó có nghĩa là những người trong làng này bây giờ, ngoại trừ tôi không còn sống, hoặc là họ không còn là những người mà tôi biết nữa. Chờ đã, trong 5 năm qua, em gái tôi và tôi luôn giữ liên lạc. Mặc dù có rất nhiều chuyện em ấy sẽ không nói với tôi, nhưng chuyện như phá rỡ chắc không đến mức giấu tôi đi. Hơn nữa, nếu ngôi làng này không có sinh vật sống, vậy chắc là em tôi đã bị họ chặt xác rồi. Nếu nó đúng như tôi đoán, vậy thì chỉ có một khả năng giải thích được tất cả. Đó là làng Tân Phúc nơi tôi đang ở bây giờ không cùng một không gian với thực tế. Và ngôi làng này vẫn còn sống. Không biết mình đã bước vào không gian này. Ngoại trừ. Chưa đợi tôi suy nghĩ xong, đột nhiên cửa phòng đóng lại, có tiếng gõ cửa. Cốc, cốc, cốc. Sau tất cả những điều kỳ lạ này, tôi không dám trả lời ngay lập tức. Sau đó lại có tiếng bóp tay nắm cửa. Tôi có thói quen khóa cửa. Cửa không mở được. Tôi nhìn thời gian. Lúc này đã là 5 giờ rưỡi chiều rồi. Có lẽ. Nghi ngờ, tôi kéo rèm cửa ra. Lúc này mặt trời sắp lặn. Trên bầu trời lại sớm treo một vòng trăng tròn. Mặt trời và mặt trăng cùng hiện không phải là hiện tượng bất thường. Nhưng nửa giờ trước bầu trời vẫn còn nhiều mây. Bây giờ chỉ còn lại vài đám mây. Thật là trùng hợp. Điều này làm tôi hơi nghi ngờ, nhưng cũng cho thấy nơi này không phải là thế giới mà tôi biết. Khi bạn có thể nhìn thấy cùng một lúc trên bầu trời, khi mặt trời và mặt trăng, hãy giữ cho mình trong không gian chỉ có một cánh cửa. Đừng mở bất cứ thứ gì khi gõ cửa, cũng đừng trả lời. Điều này tương ứng với quy tắc này. Lúc này mặt trời dần dần biến mất ở chân trời. Bên ngoài phòng không còn tiếng động nữa. Mọi thứ dường như trở lại bình tĩnh. Nhưng khi tôi kéo rèm cửa và quay lại, một ông già mà tôi hoàn toàn không biết đang nghiêng đầu đứng trước mặt tôi. Tôi không biết, tôi có tâm lý mạnh mẽ, vẫn sợ không gọi được. Dù sao, giây thứ hai tôi nhìn thấy anh ấy, liền theo bản năng nhấc chân đá hắn bay đi. Ông già ngã xuống đất. Cánh tay cuối cùng bị gãy. Nhưng anh ấy như không sao, bắt phô bâu lên khỏi mặt đất. Tôi nhìn cánh cửa phía xa, cửa không mở. Làm sao hắn vào được? Cửa tủ quần áo. Tiểu Nguyệt. Tại sao những quy định này không được viết rõ ràng? Chỉ là không biết liệu cửa sau có tính không? Không có nhiều thời gian để suy nghĩ. Trước khi ông già đứng dậy, tôi tiện tay cầm túi đựng nến đỏ bên cạnh lên, trốn trong tủ quần áo. Lát nữa,
Bên tai bắt đầu truyền đến bàn tay gõ tủ quần áo. Trong bóng tối, tôi sờ từ trong túi bắt lửa và một cây nến đỏ thắp sáng. Trong khi tôi đang nghĩ ông già kia có khi mở cửa không, bên ngoài đột nhiên ngừng đập. Cửa tủ từ từ mở ra một khe, hiện cái đầu lệch của ông già đó ra. Ngươi ăn chưa? Ông già hỏi tôi câu này. Tôi không dám trả lời, cũng không dám làm ra động tác quá lớn, cho đến khi tôi phát hiện ra ông ấy dường như không thể nhìn thấy tôi mới dám cử động cơ thể. Ngươi bao nhiêu tuổi? Tôi chuyển cơ thể sang phía bên kia tủ quần áo. Ông già vẫn nhìn chằm chằm vào chỗ đó, hỏi một số câu hỏi khó hiểu. Rồi ông ấy lại bắt đầu hát. Điều kỳ lạ là mỗi bài hát hắn chỉ hát một câu: em là của anh. Cười đi của táo nhỏ. Bây giờ tôi mệt mỏi, chỉ muốn ngủ một giấc. Ngay cả khi bầu trời sụp đổ cũng không thể ngăn cản tôi. Đừng thay thế anh ta. Đường chân trời rộng lớn là tình yêu của tôi. Vì vậy, tôi thắp 3 ngọn nến và đặt chúng trước mặt tôi, rồi nhắm mắt lại. Đêm nay bởi vì thật sự quá mệt mỏi và bài hát ru của ông già, tôi ngủ rất ngon. Cho đến khi tiếng hát của ông già ngừng lại, cửa tủ đột nhiên đóng sầm lại khiến tôi tỉnh dậy. Đêm nay mới kết thúc. Ra khỏi tủ quần áo, tôi định ngủ trên giường thêm một lúc nữa. Dưới lâu đột nhiên có tiếng động nhỏ. Tô Giao, bạn có ở nhà không? Tô Giao. Tôi không muốn nói chuyện với anh ta, nhưng không thể chịu nổi anh ta cứ la hét rồi xuống lầu mở cửa. Vì chuyện hôm qua, dường như cả đêm không ngủ, trên mặt có 2 quầng thâm khổng lồ. Có chuyện gì vậy? Tôi hỏi anh ta. Nó đề cập đến những gì trong tay và nói: đúng vậy, không phải bố cậu bị ốm sao? Đây là thuốc mà trưởng thôn bảo tôi đưa cho anh ta. Cậu nói ông ta. Tôi không muốn quan tâm đến ông ta. Nếu không bạn giúp thêm một việc nữa, cho ông ta uống thuốc. Được. Nghe câu trả lời này, trong lòng tôi đột nhiên run lên. Được. Trong ấn tượng của tôi, Phát Tiểu căn bản sẽ không đồng ý yêu cầu như vậy. Anh ta sẽ ném thuốc cho tôi để tôi tự xử. Sao anh lại biến thành thế này? Chuyện gì đã xảy ra? Đối mặt với vấn đề này, hắn không trả lời, mà là lướt qua bên cạnh tôi, đi thẳng đến phòng của ông già đó. Ngay khi tôi không thể hiểu được cả trăm lần, trong phòng đột nhiên có tiếng hét. Vào phòng, tôi và Phát Tiểu vừa gặp nhau. Có chuyện gì vậy? Tôi hỏi. Hắn chết rồi. Khoảnh khắc tôi nghe tin này, tôi vừa vui vừa buồn. Vui vẻ là vì thủ phạm đã giết mẹ tôi 5 năm trước, cuối cùng cũng chết. Buồn là vì hôm nay là đêm tế lễ. Đêm tế lễ. Khi có người chết trong làng, mỗi gia đình phải gửi một người phụ thuộc đến hội trường tổ tiên để thực hiện nghi thức chiêu hồn thống nhất. Phải làm theo đúng hình thức quy định của trưởng thôn. Các nạn nhân là người nhà và vừa vặn với lễ hội, cần phải thực hiện 2 nghi thức chiêu hồn. Một trong những cuộc gọi đó phải diễn ra lúc nửa đêm. Đám tang của lão già đó do trưởng thôn toàn thần phụ trách. Tất cả những gì tôi phải làm sau khi mọi thứ đã sẵn sàng, thực hiện nghi thức. Cái gọi là nghi thức này, tôi vốn không muốn làm. Nhưng trong khoảnh khắc tôi từ chối, ánh mắt của người già trong làng đều bắt đầu trở nên hung dữ lên. Đặc biệt là trưởng làng và một số người già gần trăm tuổi. Cái nhìn đó như gặm nhắm tôi. Phải kính lão đắc thọ. Trong tuyệt vọng, tôi chỉ có thể đồng ý. Lễ chiêu hồn đầu tiên là đúng 12 giờ trưa. Trước 12 giờ, trong ngôi đền tổ tiên có rất nhiều người. Mặc dù trong quy định của làng em gái nói mỗi gia đình chỉ cần gửi một người, nhưng rõ ràng cả làng đã đến. Quan tài của lão già đó đặt trước linh bài của tổ tiên, mà trưởng thôn đang đứng bên quan tài nhìn chăm chăm. Mở. Theo lệnh của trưởng làng, buổi lễ chính thức bắt đầu. Mọi người xếp hàng trừ tôi. Cắn ngón tay, lấy một giọt máu của mình, nhỏ giọt vào cái bát trong tay trưởng làng. Hóa ra cái gọi là nghi thức chiêu hồn này là thu thập máu của cả làng. Ngay khi tôi nghĩ đó không phải là vấn đề lớn, thôn trưởng đem cái bát đó đựng máu của cả làng, máu đã đưa cho tôi. Cái này là sao?
Tôi hỏi, uống đi. Sau khi uống, cha của ngươi mới có thể hóa thành xác, mãi mãi tồn tại trên thế giới này. Vậy tôi có thể từ chối không? Tôi không muốn cái thứ đó. Không đợi tôi nói xong, đột nhiên, những thanh niên to lớn trong làng đã trói tôi từ phía sau đó mạnh mẽ lấy cái bát đó, máu chảy vào miệng tôi. Tôi muốn chống lại, nhưng không thể làm gì được. Sau khi uống bát máu đó, tôi quỳ trên mặt đất nôn mửa rất lâu, cho đến khi những người trong ngôi đền gần như biến mất, tôi mới bình tĩnh lại. Lúc này trưởng làng đi tới trước mặt tôi, trên mặt lộ ra một nụ cười kỳ quái. Hắn từ trong túi móc ra một phong bì màu đỏ. Hôm nay là đêm lễ, lễ nghĩa không thể ít. Đây là phong bì màu đỏ cho bạn. Nhìn phong bì màu đỏ, tôi cười khổ. Tiếp theo, lễ hội đến bất kỳ lễ hội nào, làng có thêm một phong tục tặng phong bì màu đỏ cho nhau. Khi người trẻ gửi cho bạn phong bì màu đỏ, bạn có thể trả lại một phong bì màu đỏ và từ chối. Nhưng người lớn gửi phong bì màu đỏ, dù sao cũng không thể từ chối. Phong bì màu đỏ đi mẹ kiếp. Thật sự là mưa không ướt. Còn nữa, tối nay tiến hành một lần chiêu hồn. Nhớ đến đây đúng rồi nhé. Nếu không, này. Trưởng thôn vừa nói vừa rời khỏi từ đường. Nụ cười kỳ lạ trong miệng không bao giờ dừng lại. Mặc dù hắn chưa nói xong, nhưng tôi hiểu ý nghĩa. Mẹ nó, làm trưởng thôn thật sự coi mình là quan. Sau khi hoàn toàn bình phục, tôi đã rời khỏi ngôi đền. Ưu tiên hàng đầu, phải tìm cách làm sao mới có thể không đi từ đường, hoặc làm thế nào để sống sót ra khỏi đó. Em gái không biết giải pháp, vậy chỉ có thể đi tìm Doãn Chính Lâm thôi. Trên đường đến cửa hàng tạp hóa làng, lại có mấy người già nhét cho tôi phong bì màu đỏ. Tôi vốn muốn đem những phong bì màu đỏ sau đó đưa nó cho đàn em nhỏ tuổi hơn tôi. Nhưng trên đường đi tôi không phát hiện ra, rõ ràng là nhỏ hơn tôi, hoặc là đồng nghiệp, hoặc là đều là người lớn tuổi. Thậm chí tôi chưa từng thấy một đứa trẻ nào trong làng này. Đến cửa hàng, Doãn Chính Lâm nhìn thấy tôi trông xấu hổ, có vẻ rất vui. Sao vừa rồi không thấy bạn ở chùa? Tôi hỏi. Tôi không phải người của làng anh, tôi không cần phải tham gia. Tiểu, em ấy nói có thể tin ngươi. Tôi nên làm gì tối nay? Doãn Chính Lâm mỉm cười, một bộ không quan tâm dáng vẻ nói hừ. Con có thể làm gì nữa, đi bình thường là được rồi, làm bất cứ điều gì họ bảo bạn làm. Đại ca, đừng trêu chọc tôi nữa. Tôi đoán anh là một đạo sĩ, cho tôi một ít phúc lộc hoặc mũi tên đồng, bao nhiêu tiền tôi cũng trả. Bạn nghĩ đây là tiểu thuyết tâm linh để làm phim? Con đạo sĩ sao không nói tôi là Lâm Trần Anh? Vậy tôi phải làm gì? Tôi đã nói với bạn ngay từ đầu là đi bình thường là được. Không tin thì cút đi. Tôi hơi tức giận, nhưng vẫn cắn răng cứng lại. Được. Khi tôi quay lưng đi, hắn lại nói còn có chuyện không cần thiết nữa. Trên đường về nhà, tôi đang lo lắng làm thế nào để trải qua đêm nay, và làm thế nào để xử lý phong bì màu đỏ trong tay. Nếu xử lý theo phương pháp của em gái, trong tay ít nhất phải còn lại 3 cái. Nếu có thể gửi hết đi, đó tự nhiên là tốt nhất. Đang nghĩ, đột nhiên ở nơi cách cửa nhà không xa, tôi thấy mấy đứa trẻ trong làng. 1, 2, 3, 4, 5. Vừa vặn có thể tặng hết phong bì màu đỏ. Không may mắn lâu như vậy, cuối cùng cũng gặp được một chuyện tốt cho tôi. Tôi nhanh chóng đi đến chỗ bọn trẻ, gửi từng phong bì màu đỏ cho họ. Biểu cảm kỳ lạ sau khi nhận được phong bì màu đỏ, giống như tôi nhận được phong bì màu đỏ. Loại phong bì màu đỏ này bên trong không phải là tiền, bất cứ ai nhận được đều không muốn. Về đến nhà, tôi muốn đăng bài trên mạng để được giúp đỡ. Nhưng lúc này tôi mới phát hiện ra, ngoại trừ điện thoại của em gái, các điện thoại khác hoàn toàn không gửi được bất kỳ tin nhắn nào, cũng không gọi được. Tôi dùng điện thoại của em gái tôi gửi trợ giúp trên mạng. Khoảng nửa tiếng sau, bài viết nhận được rất nhiều phản hồi, nhiều người thảo luận sôi nổi. Nhưng những câu trả lời này về cơ bản đều cho rằng tôi đang bịa chuyện. Một số bình luận có vẻ nghiêm túc trả lời, thật ra cũng đều là trêu chọc. Nay khi tôi không biết phải làm gì, một cư dân mạng tên là Tần Chí Viễn, tin nhắn riêng gửi đến đã thu hút sự chú ý của tôi. Người anh em, cậu đang bước vào thế giới của những quy tắc kỳ lạ. Sao vậy? Tôi hỏi anh ta. Quy tắc kỳ lạ, đúng như tên gọi. Trong thế giới đó, luôn luôn dưới mọi hình thức, có một số quy tắc khó hiểu. Thông thường những quy tắc đó không hoàn toàn đáng tin cậy.
Nhưng đó là em gái tôi viết cho tôi. Chắc là không nói dối tôi. Làm thế nào để chứng minh đó là do em gái bạn viết? Hoặc làm thế nào để chứng minh những gì em gái bạn đã viết? Đó là quy tắc đúng. Nhưng những lời anh ấy nói, tôi không thể tìm thấy bất kỳ lý do gì để bác bỏ. Vậy tôi có nên tuân theo quy tắc hay không? Các quy tắc phải được tuân thủ, nhưng cũng không thể hoàn toàn tuân thủ. Phải dựa trên tình hình thực tế. Đánh đổi. Nhưng tình hình hiện tại của tôi, bất kể cảm giác thế nào cũng là ngõ cụt. Bạn có thể vào làng, cho tôi biết mọi thứ đã xảy ra. Có lẽ tôi có thể giúp bạn tìm cách. Thời gian tới, tôi kể lại những gì tôi đã trải qua khi trở về làng. Đã nói hết rồi. Anh ấy đọc xong và nói. Hắn im lặng một lúc mới trả lời. Dựa trên kinh nghiệm, tôi đã tổng kết những điều sau đây. Thứ nhất, những quy tắc làng đó là do em gái bạn tự tổng kết. Vì vậy, nó không hoàn toàn đáng tin cậy. Bạn cần tự xác minh. Và bạn có phát hiện ra không? Mới về làng được 2 ngày, đã chạm vào nội dung trong quy tắc rồi. Thứ hai, mỗi quy tắc sẽ có một số vật dụng quan trọng. Muốn thoát khỏi thế giới đó còn sống, phải tận dụng tốt những dụng cụ đó. Có thể là điện thoại của em gái anh, có thể là ngọn nến đỏ, hoặc là những phong bì màu đỏ. Thứ ba, ngôi làng này của bạn chắc có chuyện gì đó không do đã xảy ra. Nếu có thể nghe được những chuyện đó, có lẽ nó sẽ giúp bạn rời đi. Thứ tư, người tên Doãn Chính Lâm này không rõ lai lịch. Luôn cẩn thận. Nếu anh ấy ở bên bạn, vào thế giới kỳ lạ này, rất có thể anh ta là kẻ thù của bạn. Lãnh đạo là kẻ thù. Hình như có thể. Nhưng anh có vẻ rất có kinh nghiệm. Bởi vì tôi đã vào tương tự 2 lần rồi. Nước ngoài nói chuyện thế giới, không có kinh nghiệm cũng khó. 2 lần. Lần đầu tiên là trong một con hẻm. Tôi và một cậu bé bước vào thế giới đó cùng một lúc. Dưới áp lực của luật lệ, tôi đưa tay ra và giết cậu bé đó. Trở lại thực tế, tôi đã trở thành kẻ giết người, đi tù. Lần thứ hai là trong tù. Đó là cảnh tôi không thể quên trong đời. Chúa ăn thịt người. Hoàn toàn tôi vẫn thoát khỏi cái thế giới kỳ quái đó và giúp tôi thoát khỏi nhà tù. Thế giới này có chuyện gì vậy? Tôi cũng không biết. Bây giờ tôi giúp bạn cũng chỉ hy vọng bạn ra ngoài sau này có thể giúp tôi chứng minh vô tội. Mặc dù họ cũng không nhất định sẽ tin. Yên tâm đi anh bạn, miễn là tôi có thể ra ngoài, chắc chắn sẽ giúp bạn. Cảm ơn bạn. Sau khi kết thúc chat, tôi đã nghiên cứu kỹ điện thoại của em gái tôi và những ngọn nến đỏ. Điện thoại của em gái tôi có thể liên lạc với thế giới bên ngoài là bởi vì bên trong điện thoại có một thẻ điện thoại màu đen bất thường. Thẻ này từ đâu ra? Có lẽ là chính Lâm đưa cho. Và những ngọn nến đỏ, nghĩ lại chuyện tối qua. Trong trường hợp thắp nến đỏ, ông già đó không làm gì tôi nữa. Như vậy xem ra chỉ có 2 khả năng. Một là những cái gọi là linh hồn đó sợ hãi nến. Thứ hai, họ sợ những ngọn nến đỏ đang cháy, nhưng nó không quan trọng. Cả hai không xung đột, chỉ cần mang theo nến đỏ. Đối với những phong bì màu đỏ nhận được, bây giờ em rằng không có cách nào để khám phá. Sau đó nhân lúc trời còn chưa tối, tôi lại đến nhà nhỏ, gõ cửa nhà anh ấy. Khi cánh cửa mở ra, Phát nhỏ lại thò ra nửa cái đầu. Thấy tôi, hắn thậm chí còn đóng cửa lại một chút. Đừng sợ, lần này tôi đến đây chỉ để hỏi thôi. 5 năm trước, sau khi tôi rời làng, chuyện gì đã xảy ra ở đây? Im lặng một lúc. Từ từ. Không có gì xảy ra sau khi anh đi. Chính trưởng làng đã cho chúng tôi một cuộc sống hạnh phúc. Nghe những lời như bàn thảo này, tôi lập tức cảm thấy có gì đó không ổn. Tôi phát hiện ngoài Phát, tôi chưa từng thấy ai trong gia đình anh ấy. Mỗi lần đến nhà anh ấy cũng là mở cửa nói chuyện với tôi. Nhân tiện, sức khỏe của mẹ bạn bây giờ thế nào? Trước đây tôi nghe nói sau khi bà ấy sinh em gái bạn, tử cung có vấn đề. Thế là tôi hỏi anh ta. Nhờ ơn của trưởng làng, mẹ tôi bây giờ sức khỏe rất tốt. Trưởng làng cũng sẽ điều trị tử cung. Hắn không trả lời câu này của tôi. Nếu không có gì khác, đừng nói chuyện nữa, tôi có việc phải làm. Nói xong lời này thậm chí còn không đợi tôi nói lại, hắn đóng sầm cửa lại. Được rồi, bây giờ tôi hiểu rồi. Ngôi làng này đã trở thành như thế này, rất có thể là do trưởng làng gây ra. Lúc này đã là 5 giờ rưỡi chiều rồi. Bầu trời dần tối dần,
Nhìn lên, những đám mây trắng trên bầu trời như được lệnh, tản ra bốn phía, tiết lộ một vòng trăng tròn kỳ lạ. Mặt trời đã lặn từ lâu rồi, vì vậy tôi không phải lo lắng về việc xáo phạm quy tắc đó. Trong con đường làng tối tăm, hình như có rất nhiều người không quen biết, lấp lánh trong bóng tối. Xem ra buổi diễn đêm lễ hội này thật khó khăn. Phần còn lại tôi ở nhà nghỉ ngơi. Cho đến 10 phút đầu tiên, tôi rời khỏi nhà với cây nến đỏ. Lễ sắp đến. Cho dù bây giờ đã là đêm khuya, ngôi làng vẫn náo nhiệt, thậm chí khiến người ta cảm thấy hơi đông đúc. Khác với quá khứ là bây giờ không còn tiếng pháo nổ và pháo hoa nữa. Điều duy nhất có thể tượng trưng cho năm nay là đèn lồng đỏ treo trước cửa nhà của một số người. Nhưng nó là đèn lồng đỏ, bên trong đèn lồng lại phát ra một loại linh quang kỳ lạ. Trên đoạn đường tôi đi về phía ngôi đền tổ tiên, rất nhiều người muốn mời tôi đến nhà họ, nhưng đều bị tôi từ chối với lý do vội vàng. Họ muốn tiếp tục hỏi, nhưng biết tôi muốn đi đến đền cũng không nói thêm gì nữa. Có vẻ như bị phạt 10 phút trước khi chọn. Đó là lựa chọn đúng đắn. Đến ngôi đền, bên trong đã đầy người rồi. Những người trên đường và những người ở đây. Tôi chưa bao giờ nghĩ trong làng có nhiều người như vậy. Trong ngôi đền này rất anh hùng. Ngay cả khi đông đúc trong đám đông, cũng không còn thấy chút ấm áp nào. Còn 3 phút nữa. Bên trong ngôi đền rất ồn ào. Ngoại trừ thỉnh thoảng có người nói chuyện với tôi không tìm thấy bất thường nào khác. Nhưng cho đến khi tôi ở trong đám đông, tôi thấy vài giọng nói quen thuộc. Đó là 5 đứa trẻ xuất hiện gần nhà tôi. Sao họ lại ở đây? Đột nhiên một linh cảm bất đắc dĩ ập đến trong lòng. Nếu những đứa trẻ này không còn sống, phải không? Khi người trẻ gửi phong bì màu đỏ cho bạn trong lễ hội, bạn có thể trả lại phong bì màu đỏ đó bị từ chối. Nhưng người lớn gửi cho bạn phong bì màu đỏ, dù sao cũng không thể từ chối. Chẳng phải có khả năng họ lớn tuổi hơn tôi sao? Lúc này mấy đứa nhỏ kia hình như cũng để ý, nhìn theo hướng của tôi. Tôi không biết gửi phong bì màu đỏ sẽ gây ra hậu quả gì, nhưng giác quan thứ 6 nói với tôi chắc chắn sẽ không có gì tốt xảy ra. Kiên trì 4 tuần, lúc này tôi mới phát hiện không chỉ có 5 đứa trẻ nhìn tôi, mọi người trong hội trường đều nhìn tôi. Lúc này tôi cảm thấy vô cùng hoảng sợ, bản năng muốn thoát khỏi đây. Tôi chậm rãi lùi về phía lối ra của ngôi đền tổ tiên này, nhưng vừa đúng lúc này, một khắc đến trưởng thôn. Ôi, anh đến rồi. Đi với tôi. Tôi nhìn ra lối ra đền tổ tiên. Ngoài cửa đang đứng 2 thân ảnh to lớn. Có vẻ như lần này tôi đang ở trong tình thế tiến thoái lưỡng nan. Đi theo trưởng làng đến trước quan tài của lão già đó và ngồi trên một chiếc ghế trước quan tài. Mặc dù tôi có chút miễn cưỡng, nhưng trong tình huống này tôi chỉ có thể làm theo. Khoảnh khắc ngồi lên ghế, tôi lập tức cảm thấy đầu óc mình co giật, cơ thể khó hành động ngay lập tức. Cảnh tượng trước mắt xung chuyển dữ dội, như thể linh hồn đang rút ra. Ngay khi tôi nghĩ mọi thứ sẽ vui vẻ, một giọng nói quen thuộc và thân thiện xuất hiện trong đầu tôi. Con đừng sợ, cũng đừng nhượng bộ. Mẹ, sao vậy? Con trai, đừng nghĩ đến chuyện khác. Chúng ta sẽ vượt qua hòn đảo này trước. Đừng để họ lôi linh hồn bạn ra. Nói vậy, nhưng... Mẹ ơi, mẹ có thể giúp được không? Cậu đang quay phim đấy. Nói vài lời thôi. Con trai, mẹ bây giờ là linh hồn, và chỉ có con mới có thể nhìn thấy mẹ chỉ có thể đàn áp. Đừng để linh hồn của con rời khỏi cơ thể. Phần còn lại là tùy thuộc vào con. Trong trường hợp đó, vậy thì chỉ có thể dựa vào chính mình. Tôi gần như đã cố hết sức, cho tay vào túi quần áo, vẽ một cây nến đỏ từ bên trong. May mà tôi đã chuẩn bị là một thiết bị đánh lửa đơn giản trên sáp. Chỉ cần nhẹ nhàng kéo, nến có thể được thắp sáng. Nhưng khoảnh khắc ngọn nến được thắp sáng, tôi bối rối vì không có tác dụng gì cả. Thảo nào không ai tuân thủ trong thời gian này. Khi tôi biết rằng những ngọn nến đỏ là vô dụng, một cảm giác ngột ngạt. Tôi tuyệt vọng. Nến trong tay rơi xuống đất. Nến rơi xuống đất, dường như đốt cháy một cái gì đó, và trong khoảnh khắc đó, tôi đã lấy lại được khả năng vận động. Nhìn xuống, hóa ra là bùa dán sau ghế. Nó bị thiêu rụi. Mặc dù cốt truyện có chút kỳ diệu, nhưng cuối cùng cũng thoát.
Thấy tôi khôi phục cử rộng, trưởng làng và những người khác trong ngôi đền lập tức không đứng nổi nữa. Họ muốn đến và giữ tôi lại. Ngoại trừ trưởng làng, những người khác đều bị một lực lượng ngăn cản. Đó là mẹ tôi. Chỉ là tôi không thể nhìn thấy ai ngoài tôi. Thực hành là không đúng. Trưởng làng nắm lấy tay tôi và thả ra ngay lập tức. Muốn chạy trốn, nhưng vẫn chưa có sự đồng ý của tôi. Mẹ kiếp đồ già, lão tử sớm thấy bạn không vừa mắt rồi. Với một chân xuống, trưởng thôn ngã xuống đất không nhúc nhích. Hai người bên ngoài cổng nhìn thấy cảnh này, cũng chỉ là dám ở bên ngoài nhìn xem, không dám bước vào. Sau đó vội vàng rời đi. Khi tôi và mẹ nghĩ rằng nó sẽ là bất khả chiến bại, phía sau lại có tiếng nói yếu ớt của mẹ. Con trai, mẹ không thể chịu nổi nữa. Đi đi. Người trong đền thờ đỏ mắt, bắt đầu đấu tranh để đến với tôi. Tôi không ngần ngại, lập tức chạy ra khỏi từ đường. Nhưng vừa chạy ra ngoài không xa lắm, đâm vào mặt một người. Là Doãn Chính Lâm. Sao anh lại ở đây? Tại sao bạn lại đi ra ngoài? Doãn Chính Lâm cũng nghi hoặc hỏi lại hắn. Phía sau có linh hồn đuổi theo ta có thể không đi ra sao? Nghe thấy vậy, vẻ mặt Doãn Chính Lâm lập tức trở nên nghiêm túc. Từ trong túi móc ra một tấm bùa, nhìn chằm chằm vào phía sau tôi. Ngươi còn nói ngươi không phải đạo sĩ. Cậu đi trước đi, tìm một chỗ trốn đi. Chỗ nào nặng vậy? Là chỗ của người sống. Sau khi trốn thoát khỏi ngôi đền, tôi đã trở lại con đường chính của làng. Nhưng lúc này tôi phát hiện trên con đường đông đúc không có ai. Vì trên đường không có ai, vậy thì chắc chắn tất cả đều trốn trong nhà rồi. Nơi có người sống, nhà có đèn lồng đỏ treo ở cửa chắc chắn không có. Lần đầu tiên tôi nghĩ đến gia đình, nhưng có cửa nửa ngày cũng không ai trả lời. Vậy, tôi lại đến cửa một ngôi nhà khác bên cạnh. Sau khi xác nhận không treo đèn lồng đỏ, tôi lại gõ cửa. Lần này nhanh chóng nhận được phản hồi, một cặp vợ chồng đến mở cửa. Hàng xóm quen thuộc với gia đình chúng tôi trước đây. Nhìn thấy là tôi lập tức mở cửa. Tôi tưởng cuối cùng cũng tìm được nhà, nhưng khoảnh khắc bước vào cửa, tôi hối hận. Ai giỏi, treo đèn lồng ở cửa thế? Tôi cảm thấy mọi thứ không ổn, lập tức lấy ngọn nến đỏ ra khỏi túi và thắp sáng. Khoảnh khắc ngọn nến được thắp sáng, cặp đôi kia ánh mắt lập tức trở nên thất thường. Hỏi tôi. Năm nay 30 tuổi. Trong nhà chỉ có một mình bạn, chắc là vẫn chưa ăn cơm lễ. Tôi không trả lời, thay vào đó đi vòng quanh phía sau họ và cố gắng lẻn ra ngoài. Nhưng đến trước cửa tôi mới phát hiện cửa bị khóa. Hai vợ chồng nghe thấy tiếng động, lại quay mặt về phía vị trí của tôi. Hỏi lại. Ở đây an toàn rồi. Ngồi đây đi, chú dì nấu cơm cho bạn. Rồi họ vào bếp. Không lo lắng về việc tôi có ý trộm đồ không? Tôi đã thử rất nhiều cách để rời đi, nhưng rõ ràng là khi vào, không thể dễ dàng ra ngoài được. Không có cách nào, tôi chỉ có thể ngồi yên lặng trên ghế, không biết chuyện gì sẽ xảy ra. Cặp đôi đó mang mấy đĩa thức ăn từ nhà bếp trên bàn ăn trước mặt tôi. Ngọn nến đỏ thứ hai cháy hết. Tôi thắp ngọn nến cuối cùng mà tôi mang theo. Ăn đi. Chắc anh đói rồi. Bố mẹ em đi sớm, cả hai chúng tôi đều biết nhau. Nếu không phiền, sau này đều có thể đến nhà chúng tôi ăn cơm. Nghe những lời này, tôi không cảm thấy gì cả. Nhớ lại 5 năm qua, trải nghiệm lang thang một mình vẫn khiến tôi có chút cảm động. Tôi cố gắng kìm nén trái tim có chút dao động, liên tục nhắc nhở bản thân không được. Họ không phải người, tôi không thể bị hai con ma nói dối được. Nhìn ngọn nến trước mắt cháy hết từng chút một, tôi rơi vào tuyệt vọng. Khoảnh khắc nến tắt, tôi tưởng cuộc đời mình sắp kết thúc. Nhưng không. Cặp đôi trước mắt vẫn nhìn thẳng vào tôi. Nhưng chỉ có thế thôi. Khoảng 5 phút sau, cuối cùng tôi không thể không hỏi. Chú và cô, các người luôn nhìn thấy tôi sao? Vừa rồi không nhìn thấy, nhưng bây giờ thì được. Nghe thấy vậy, đầu óc tôi bỗng nhiên vang lên. Nến đỏ không phải là chìa khóa. Chìa khóa là trả lời. Cuối cùng tôi đã xáo phạm quy tắc quan trọng nhất.
có thể chào đón tôi, nhưng vẫn không có gì đáng sợ. Dì đẩy đĩa về phía trước, thì thầm: ăn đi, nếu không thức ăn sẽ lạnh hết rồi. 5 năm này ở bên ngoài chịu rất nhiều khổ cực. Nhìn này, bạn đã giảm cân rồi. Giờ này, một ý nghĩ kỳ lạ nảy ra trong đầu tôi. Đó chính là có thể nào như Tình Chí Viễn nói không? Em gái tôi thật sự đang nói dối tôi, hoặc là anh ta không viết bức thư đó. Có lẽ không. Tất cả ma đều sinh ra để hại người. Có lẽ. Không đợi tôi suy nghĩ xong, đột nhiên cánh cửa của ngôi nhà bị đẩy ra. Một bóng người quen thuộc xuất hiện ở cửa. Là Doãn Chính Lâm. Tô Dương, ngươi không thể ăn những thứ đó. Tôi nhìn anh ta với vẻ mặt nghi hoặc, đang định nói mình sẽ không đi ăn. Lúc này tôi mới phát hiện tay trái không biết lúc nào cầm bát lên, tay phải cũng không biết lúc nào cầm đũa lên, đang nhặt một miếng thịt đưa vào miệng. Tôi sợ đến mức nhanh chóng đặt bát xuống, sau đó chạy thẳng đến bên cạnh Doãn Chính Lâm. Tôi nhìn lại đôi vợ chồng đó. Ngay khi tôi nghĩ cuối cùng họ cố khi muốn lộ mặt thật, bọn họ lại vẻ mặt vô tội đi tới chỗ Doãn Chính Lâm. Trước mặt Doãn, họ cầu xin: tiểu huynh đệ, ta không có ý làm tổn thương Tô Dương. Chúng tôi chỉ muốn... Không cần phải nói. Doãn Chính Lâm ngắt lời: tôi biết, vợ chồng nhiều năm không có con, nhưng các người quên các người không còn là người nữa sao? Bây giờ nơi tốt nhất cho các người là tái sinh, thay vì kéo một người vô tội đi cùng. Nếu chỉ là ở bên các bạn thì thôi, nhưng cách tiếp cận của bạn sẽ khiến anh ta không bao giờ có thể tái sinh. Cậu bé, xin đừng để vợ chồng chúng ta chia tay, được không? Chúng ta sẽ không làm chuyện này nữa. Kiếp sau có thể gặp lại hay không là số phận của các bạn. Nếu có duyên, tự nhiên sẽ gặp. Díu dít hồi lâu. Mặc dù tôi không hiểu gì cả, nhưng Doãn Chính Lâm nói xong câu cuối cùng này, trong túi lấy ra một vật tròn giống như máy ảnh. Sau một tia chớp, cặp đôi đó biến mất, chỉ để lại bụi xanh nổi trong không khí. Chuyện gì đã xảy ra vậy? Tôi ngạc nhiên hỏi. Tôi đã giúp họ vượt qua. Siêu độ, không phải là loại Phật Anh Di Đà niệm kinh sao? Thế kỷ 21 rồi, ai còn dùng phong thủy siêu độ truyền thống đó? À, cô hù vậy sao? Vậy anh đã dùng tù binh? Đó là để chống lại mẹ cậu. Loại tâm hồn có oán giận tương đối lớn, chỉ có thể dùng phương pháp truyền thống. Chống lại mẹ tôi? Anh Doãn, anh có nhầm không? Tôi mắng anh ta rõ ràng là chưa nói xong. Doãn Chính Lâm ngắt lời: nói về chuyện này, tôi vẫn còn một số việc chưa xử lý xong. Chờ tôi ở đây, tôi sẽ nói với bạn sau. Hắn vừa nói vừa đi ra khỏi nhà. Sau khi rời đi còn không quên khóa cửa lại. Tôi ngồi trên ghế suy nghĩ rất lâu. Mẹ bị ép chết, tức giận cũng có ý nghĩa. Nhưng mẹ tôi vừa giúp tôi ngăn chặn những bóng ma trong làng, linh hồn, nhưng lại là người đầu tiên đưa hình nhân ra chống lại mẹ tôi. Có gì đó không ổn rồi. Có lẽ hắn đang làm việc với những người trong làng. Nghĩ tới đây, tôi đang tìm thứ gì đó trong nhà để tự vệ. Nhưng suy nghĩ thứ hai có vẻ không đúng. Nếu Doãn và người trong làng là một nhóm, lẽ ra anh ấy không nên giúp tôi, cũng sẽ không đem linh hồn của đôi vợ chồng đó siêu độ. Có vẻ như vậy, chắc chỉ còn lại khả năng đó thôi. Có lẽ làng này sẽ tồn tại trong không gian không thuộc về hiện thực này. Nguyên nhân là do mẹ tôi gây ra, ngay cả khi thủ phạm không phải là người đó. Chỉ có khả năng này. Đã qua 1 giờ sáng rồi. Khi cánh cửa mở ra, Doãn Chính Lâm cuối cùng đã trở lại. Quần áo của anh ấy hơi lộn xộn, một số vết sẹo trên cơ thể, dường như bất động với một cái gì đó. Cậu đã ở đâu? Chuyện gì đã xảy ra? Tôi hỏi anh ta không trả lời ngay, mà là châm một điếu thuốc, cho đến khi hút xong mới chậm rãi nói: những linh hồn còn lại trong làng đã bị tôi xử qua rồi, chỉ là những người chưa chết có chút khó khăn. Nói xong câu này đi, có tiếng gõ cửa lớn. Ra khỏi đây đi. Anh đã làm gì với vợ và bố mẹ tôi? Tao sẽ cắt mày ra từng mảnh. Nhìn vào cửa hàng nhỏ, giết vợ con tôi, không ra nữa, tôi sẽ nhốt anh trong đó. Bên ngoài có tiếng gọi mẹ. Doãn Chính Lâm lại không vội không chậm đi đến bên cạnh tôi, ngồi trên ghế bên cạnh. Cậu sẽ không đưa họ qua, gia đình đều đã siêu độ rồi.
Tôi nói trước. Phải, theo quy luật siêu nhiên, những linh hồn đó không nên ở đây, mà là nên tiến vào 6 cõi luân hồi đầu thai. Anh là ai? Còn về mẹ tôi, anh vẫn chưa giải thích. Tôi phải đi trong 1 tiếng nữa. Lát nữa tôi còn muốn anh giúp tôi một việc nữa. Nếu anh muốn biết, vậy tôi sẽ nói cho anh biết. Trên thực tế, thế giới chúng ta đang sống bây giờ là vì sự oán giận của mẹ bạn, được hình thành do va chạm với lực lượng bí ẩn của Mông Cổ. Tại sao mẹ bạn lại tức giận như vậy? Bản thân bạn cũng nên biết. Mục đích thực sự của tôi khi vào làng này, một mặt để tìm ra nguồn gốc của sức mạnh bí ẩn đó, mặt khác là hủy diệt hoàn toàn thế giới này, không cho người khác vào đây. Cả năm nay, nguồn gốc của lực lượng bí ẩn đó tôi không biết rõ, nhưng hủy diệt thế giới này vẫn tương đối đơn giản. Bước đầu tiên là vượt qua mẹ của bạn, loại bỏ gốc rễ trước. Điều này có thể làm cho hắn không còn tồn tại như cô hồn dã quỷ. Tôi nghĩ bạn có thể hiểu. Có thể hiểu sau bao nhiêu năm, tôi vẫn có thể thấy hắn, nghe giọng hắn. Tôi đã rất hài lòng rồi. Bước thứ hai là những gì tôi vừa làm, vượt qua tất cả các linh hồn trong làng. Và bước thứ ba này, thấy hắn có chút do dự, tôi đã trả lời. Sẽ không phải là hãy để tất cả những người còn sống ở đây rời đi hoặc biến mất đi. Đúng rồi, anh và những người ngoài kia sẽ chết ở đây. Sao chúng ta không thể ra khỏi đây? Không, các anh ở đây lâu quá. Linh hồn và thế giới này, ngay cả khi tôi có cách để đưa bạn đi, các người cũng không sống được ở thế giới bên ngoài. Và tình yêu sẽ giữ cho thế giới này tồn tại. Nhưng không đợi tôi nói, Doãn Chính Lâm ngắt lời. Tôi biết anh đang hỏi gì. Muốn sống sót rời đi cũng có cách. Đó chính là trao đổi linh hồn với ai đó là có thể rời đi an toàn. Em gái của bạn đã sử dụng phương pháp này. Nhưng nếu thế giới này luôn tồn tại, sớm muộn gì em gái anh cũng sẽ quay lại. Tôi đoán anh cũng không muốn em gái lại đến đây chịu khổ. Thì ra là vậy. Vì vậy, mặc dù tôi có ý thức của riêng mình, nhưng bây giờ bên trong tôi là linh hồn của em gái tôi. Phải, nhưng các anh là huyết thống, cho nên linh hồn là của ai cũng không cần quá quan tâm. Tôi hiểu rồi. Anh vừa nói anh muốn tôi giúp, chỉ là chết cùng với những người bên ngoài thôi. Lúc này những người bên ngoài đã bắt đầu phóng hỏa. Một luồng khói đen nồng nặc từ khe cửa chui vào. Đúng rồi. Và anh ta lấy ra một cái chai trong túi. Có một chai thuốc độc. Cậu là người thông minh, tôi nghĩ anh biết phải làm gì. Tôi biết, tôi sẽ trả lời. Nhưng tôi có một câu hỏi cuối cùng. Ngươi nói lúc ở từ đường, nếu tôi không làm những việc thừa, chuyện gì sẽ xảy ra? Rất đơn giản, linh hồn của bạn sẽ được kéo ra khỏi cơ thể, sau đó bị tôi vượt qua. Cuối cùng, những người ngoài kia cùng chết có lẽ chính là tôi. Nghĩa là quy tắc mà em gái tôi dành cho tôi đều là giả. Hắn lại nói dối tôi. Cũng không hoàn toàn là giả. Có lẽ hắn chỉ muốn anh chết bớt đau khổ thôi. Nói xong đi. Doãn Chính Lâm dường như sửng sốt một chút, trên mặt có chút buồn bã. Nhưng anh ta đứng dậy và nói, tôi nên đi. Trong lúc nói chuyện, Doãn Chính Lâm chậm rãi đi vào trong khói dày đặc, dần dần biến mất trước mắt tôi. Tôi không biết anh ấy đã dùng cách nào để rời đi, nhưng chuyện này không liên quan gì đến tôi nữa. Sói mòn tham lam của khói, mảnh không khí cuối cùng trong nhà. Tôi nhìn thuốc độc trên bàn. Những kỷ niệm lấy lên trong tâm trí tôi như đèn lồng. Tôi muốn chết như thế này, nhưng tôi biết là không. Tôi còn có việc chưa hoàn thành. Tôi không thể chết như thế này, cũng không thể chết như vậy.